Sau câu trả lời ngắn gọn và lạnh lùng của Errol ở buổi phỏng vấn thứ 3, không khí trong cả căn cứ Roswell trở nên vô cùng nặng nề. Khi bà Matilda truyền đạt lại những gì Errol nói, cả phòng họp bùng nổ. Nhiều sĩ quan tình báo, tướng lĩnh quân đội và nhà khoa học đứng ngồi không yên. Niềm hy vọng ban đầu nhanh chóng biến thành sự thất vọng cay đắng và tức giận không kìm nén được. Họ đã nghĩ rằng cuối cùng cũng có thể khai thác được nhiều thông tin quan trọng từ người ngoài hành tinh, nhưng Errol dường như đang cố tình chơi khó toàn bộ chính phủ Mỹ. Một cuộc tranh luận gay gắt kéo dài hàng giờ liền diễn ra giữa các sĩ quan, đặc vụ tình báo, nhà tâm lý học và chuyên gia ngôn ngữ. Không khí lúc đó vô cùng căng thẳng, ai cũng cảm nhận được rằng tình hình đang rất nghiêm trọng. Cuối cùng, họ đưa ra một câu hỏi then chốt, gần như là tối hậu thư, và yêu cầu bà Matilda hỏi Errol. Cô cần sự đảm bảo hoặc bảo chứng gì từ chúng tôi để cảm thấy an toàn và chịu hợp tác trả lời các câu hỏi của chúng tôi không? Chỉ cô ấy nói, chỉ cô ấy nghe, chỉ cô ấy hỏi, không ai khác, phải học biết hiểu. Khi bà Matilda bước ra khỏi phòng phỏng vấn và truyền đạt lại câu trả lời này của Errol, phản ứng của mọi người còn kinh hoàng hơn cả dự đoán. Các đặc vụ tình báo nhìn nhau với ánh mắt hoài nghi và tức tối. Một số người gần như mất kiểm soát. Họ không hiểu Errol đang muốn nói gì. Bà Matilda cũng phải thừa nhận rằng ngay cả bà cũng chưa nắm bắt hết ý của Errol, nhưng bà đã cố gắng truyền đạt lại một cách trung thực nhất. Lúc này, bà Matilda cảm thấy kiệt sức, chán nản đến mức suýt nữa thì buông xuôi. Bà nghĩ mình sắp bị loại khỏi vị trí này. Không khí lúc đó càng trở nên căng thẳng và nặng nề đến nỗi nhiều người bắt đầu thì thầm và bàn tán về việc thay thế bà Matilda. Nhưng may mắn thay, một tia hy vọng bất ngờ xuất hiện. Một người đàn ông tên John Newbold, chuyên gia ngôn ngữ Nhật Bản của Hải quân Mỹ, đã đứng dậy và đưa ra phân tích sắc bén nhất trong suốt cuộc họp. Ông bình tĩnh giải thích, vấn đề không phải là Errol không thể giao tiếp, mà là cô ấy không muốn giao tiếp với bất kỳ ai ngoài bà Matilda. Thứ hai, chúng ta đang thiếu một ngôn ngữ chung để có thể giao tiếp rõ ràng, toàn diện và hiệu quả. Không có ngôn ngữ chung, mọi thứ chỉ là hiểu lầm. Ông đưa ra ví dụ về tiếng Nhật, một ngôn ngữ có rất nhiều từ đồng âm gây nhầm lẫn trong giao tiếp hàng ngày. Người Nhật giải quyết vấn đề này bằng cách dùng chữ Hán để làm rõ ý nghĩa của từ. Và giữa con người với Errol cũng đang gặp phải vấn đề tương tự, đang thiếu một ngôn ngữ cầu nối rõ ràng. Do đó, ông cho rằng chỉ có hai sự lựa chọn. Matilda phải học ngôn ngữ của Errol, hoặc Errol phải học tiếng Anh. Rõ ràng, chỉ có lựa chọn thứ hai là khả thi. Kế hoạch được đưa ra ngay lập tức và khá điên rồ. Các chuyên gia ngôn ngữ yêu cầu bà Matilda mang vào phòng phỏng vấn một đống sách thiếu nhi, sách giáo khoa cơ bản và tài liệu ngữ pháp. Kế hoạch là Matilda sẽ ngồi cạnh Errol, đọc to từng chữ một, chỉ tay vào từng từ trong sách giống hệt như dạy một đứa trẻ học đọc. Họ hy vọng với trí tuệ siêu việt của Errol, một sĩ quan, phi công, kỹ sư có khả năng du hành xuyên thiên hà, cô sẽ học tiếng Anh nhanh hơn cả một đứa trẻ 5 tuổi. Bà Matilda trở lại phòng phỏng vấn với tâm trạng phức tạp và đề xuất ý tưởng này với Errol. Errol không phản đối. Cô không hứa sẽ trả lời tất cả câu hỏi, nhưng cũng không từ chối việc học tiếng Anh. Không ai có ý tưởng nào tốt hơn. Toàn bộ căn cứ Roswell đành phải đặt cược vào kế hoạch dạy người ngoài hành tinh học tiếng Anh này. Từ đây, một chương hoàn toàn mới bắt đầu. Errol sẽ học tiếng Anh. Và khi cô ấy có thể thần giao cách cảm trực tiếp với bà Matilda bằng tiếng Anh mà không cần phải dịch chuyển những khái niệm phức tạp, không cần bà Matilda phải đoán ý, giao tiếp giữa họ sẽ trở nên rõ ràng, sắc nét và mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Những bí mật kinh hoàng về trái đất, về linh hồn con người và về The Domain sẽ bắt đầu được tiết lộ không thương tiếc. Bạn có dám tiếp tục nghe không? Sau khi Errol đồng ý học tiếng Anh, một kế hoạch điên rồ nhưng đầy tham vọng đã chính thức bắt đầu tại căn cứ Roswell. Bà Matilda được giao nhiệm vụ dạy Errol đọc và hiểu tiếng Anh. Các chuyên gia ngôn ngữ mang đến cho bà bộ sách kinh điển McGuffey Athletic Reader, bộ sách đã từng dạy cho hàng chục triệu trẻ em Mỹ trong suốt thế kỷ 19. Họ hướng dẫn bà Matilda ngồi sát bên Errol đọc to từng chữ một, chỉ tay vào từng từ trong sách, hệt như đang dạy một đứa trẻ mầm non. Ban đầu, mọi người trong căn cứ đều nghĩ đây sẽ là một quá trình chậm chạp, khó khăn và mất rất nhiều thời gian. Nhưng họ đã sai lầm một cách nghiêm trọng. Errol học với tốc độ kinh hoàng, vượt xa trí tưởng tượng của con người. Errol dường như hiểu và hấp thụ mọi chữ cái âm thanh,
âm tiết và ý nghĩa một cách trôi chảy. Cô không cần ngủ, cô không cần nghỉ ngơi. Khi bà Matilda đi ngủ, Errol vẫn ngồi yên trên chiếc ghế hoa, lặng lẽ xem lại toàn bộ bài học trong ngày. Sáng hôm sau, khi bà Matilda trở lại, Errol đã thuộc lòng hết và thậm chí còn đọc rất kỹ trước những trang tiếp theo. Chỉ sau 3 ngày học liên tục, học từ 12 đến 14 tiếng mỗi ngày, hình thức này đã tạo ra những tiến triển nhanh chóng. Mặc dù Errol không có miệng để tạo ra âm thanh, nhưng giờ cô ấy đã có thể truyền suy nghĩ đến bà Matilda bằng tiếng Anh. Giao tiếp giữa hai người trở nên rõ ràng, sắc nét và nhanh chóng hơn rất nhiều. Từ khoảnh khắc đó, Errol không cần bà Matilda đọc sách cho mình nữa. Bà Matilda giờ đây chỉ còn là người mang sách đến cho cô một cách đều đặn. Và rồi, Errol bắt đầu nuốt chửng kiến thức như một cỗ máy khổng lồ. Ông John Newbold mang đến bộ bách khoa toàn thư Britannica. Errol đặc biệt hứng thú vì có rất nhiều hình ảnh. Sau đó, cô yêu cầu thêm hàng trăm cuốn sách khác, sách lịch sử, khảo cổ học, thiên văn học, luyện kim, kỹ thuật, toán học cao cấp, văn học kinh điển, tiểu thuyết, thơ ca. Chỉ trong 6 ngày ngắn ngủi, Errol đã đọc hàng trăm cuốn sách được chuyển đến từ nhiều thư viện trên khắp nước Mỹ. Cô nghiên cứu gần như mọi lĩnh vực mà con người biết, và cả những thứ bà Matilda hoàn toàn không thể hiểu nổi. Bà Matilda ước tính Errol đã đọc ít nhất 50 cuốn sách chỉ về lịch sử và khảo cổ học loài người. Cô ấy còn đọc hết Thánh Kinh từ đầu đến cuối mà không một lời bình luận hay thắc mắc nào. Điều khiến bà Matilda rùng mình nhất là những cuốn sách Errol yêu thích: Alice lạc vào xứ sở thần tiên, Don Quixote xứ Mancha, Ngàn lẻ một đêm. Errol nói với bà Matilda rằng điều quan trọng nhất không phải là sức mạnh hay kỹ năng, mà là tinh thần và trí tưởng tượng. Bà Matilda dần nhận ra một sự thật lạnh người: Errol không chỉ đang học tiếng Anh, cô ấy đang học về nhân loại. Cô đang hấp thụ kiến thức về lịch sử, văn hóa, tôn giáo và bản chất con người với tốc độ mà không một học giả nào trên trái đất có thể theo kịp. Khi Errol nắm vững tiếng Anh, những cuộc phỏng vấn thực sự sẽ bắt đầu. Và những bí mật cô ấy sắp tiết lộ sẽ không chỉ thay đổi nhận thức của nhân loại, mà còn có thể phá hủy hoàn toàn những gì chúng ta từng tin là sự thật. Bạn còn dám tiếp tục nghe không?